Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ làm món gà cung bao. Món này bắt nguồn từ Tứ Xuyên, Trung Quốc. Công thức truyền thống thì chỉ có gà xào với đậu phộng và ớt khô. Tuy nhiên ở đây mình đã thêm vào công thức này một chút rau củ để tăng thêm giá trị dinh dưỡng cho món ăn. Đây là một món ăn cũng khá đơn giản, dễ làm và chỉ cần kết hợp với cơm là bạn đã có một bữa ăn đủ chất, không cần gì hơn. Nào mình cùng bắt đầu nhé. Ướp gà. Đây là các gia vị cần để ướp gà. Đầu tiên mình cắt phi lê gà thành những miếng nhỏ vừa ăn. Các bạn sử dụng phi lê gà phần đùi thì khi ăn sẽ có độ dai và ngon hơn phần ức gà hen. Sau đó lần lượt cho vào một thìa canh nước tương, một thìa canh rượu thiệu hưng hoặc sake hoặc rượu trắng, 1/2 thìa cà phê hắc xì dầu. Hắc xì dầu như cái tên của nó có màu đen hơn và vị mặn hơn nước tương thông thường, hay dùng trong các món hoa để tạo màu đen cho các món xào nướng. Trộn đều xong cho vào 2 thìa cà phê bột bắp. Mục đích cho bột bắp vào là để tạo một lớp áo gia vị cho gà và để cho gà không bị khô khi xào. Đảo đều rồi mình ướp ít nhất là 30 phút nha. Phần xào chung với gà gồm các thành phần sau. Mình dùng khoảng 150g bông cải xanh, cắt nhỏ vừa ăn rồi rửa sạch với nước muối loãng. Phần đuôi bông cải vẫn ăn được nha, nên đừng bỏ đi uổng. Các bạn cắt bỏ phần vỏ ngoài, rồi phần bên trong thì mình cắt nhỏ. Một 100g ớt chuông đỏ, cắt nhỏ vừa ăn. Một củ hành tây nhỏ khoảng 150g, cũng cắt nhỏ vừa ăn. Băm nhuyễn 2 tép tỏi và 10g gừng, khoảng 10g ớt khô. Ngâm nước cho mềm. Nếu không ăn cay thì mình không cần cho ớt khô. Bản thân mình thấy cho ớt khô cũng không cần thiết lắm. Hành lá cắt thành từng khúc nhỏ khoảng 6cm. Phần sốt xào gà gồm các gia vị sau. Mình trộn các gia vị lại với nhau vào một cái chén nhỏ trước. 4 thìa canh nước lọc hoặc nước dùng gà. 2 thìa canh nước tương. 1 thìa cà phê hắc xì dầu. 1 thìa canh đường. 1 thìa canh rượu. 1 thìa canh giấm gạo. 2 thìa cà phê bột bắp. Trộn đều. Bây giờ mình đi xào gà nha. Làm nóng chảo với 1 đến 2 thìa canh dầu ăn. Sau đó cho tỏi gừng vào xào thơm. Cho phần gà đã ướp vào xào. Đến khi thấy gà săn lại thì mình lần lượt cho bông cải xanh, hành tây vào xào khoảng 30 giây. Sau đó cho hạt điều, ớt chuông, hành lá. Và sốt vào xào. Xào khoảng 2 đến 3 phút. Cho đến khi thấy nước sốt cạn sệt là xong. Cho ớt vào rồi tắt bếp. Ta ta, món này ăn chung với cơm là hết sảy nha. Chúc mọi người thành công.